Xin chào tất cả mọi người, ngày hôm nay thì Sóc Cơ Khí.vn sẽ giới thiệu cho mọi người một cái dòng sản phẩm mới của nhà máy Kenmax mọi người nhé, dành cho những anh em làm thợ gia đình này, làm công xưởng nhỏ ấy. Thì hôm nay thì mình sẽ giới thiệu cho mọi người cái dòng mã máy là ARC200i. Đấy, đây là dòng máy thiết kế theo công nghệ của Nhật Bản. Đây, nhà máy Kenmax thì thiết kế của nó rất là đẹp luôn. Màu sắc chủ đạo của máy là màu cam và màu đen mọi người nhé. Mà máy là ARC200i này. Đấy, con này thì cả hộp lẫn phụ kiện của nó là nó rơi tầm khoảng 7,5 kg mọi người nhá. Rồi bây giờ thì mình sẽ mở hộp ra cho mọi người xem bên trong của máy, cũng như là mình sẽ test thử để kiểm tra cái mối hàn của nó như thế nào mọi người nhá. Con này hiện tại bên mình cũng để giá rất là tốt cho mọi người luôn, là 1.800.000 mọi người nhá. Thì bây giờ thì mình sẽ mở ra cho mọi người xem bên trong của máy như thế nào, cũng như là mình sẽ cho mọi người xem cái bộ phận bên trong của máy gồm những gì. Đây, đầu tiên thì mình sẽ mở ra để cho mọi người xem kích thước bên trong của máy như thế nào, có những bộ phận gì mọi người nhé. Đây, đối với dòng ARC200i này thì thiết kế của máy nó rất là to mọi người ạ. Nó là dòng thiết kế 3 bo ấy, là dòng chuyên dùng cho những anh em làm thợ cơ khí này, cũng như là thợ làm gia đình, sửa chữa. Đầu tiên mình sẽ cân cái trọng lượng riêng của máy cho mọi người xem luôn. Cái trọng lượng riêng của máy thì nó cũng là yếu tố được rất là nhiều người quan tâm. Đây, con Kenmax ARC200i thì trọng riêng máy của nó là 5 kg mọi người nhé. Đấy, ở đây của nó là 5 kg này. Đây, mình sẽ giới thiệu về mặt trước của máy luôn này. Đây, thương hiệu Kenmax thì mặt trước của nó thiết kế nó cũng hơi khác so với những dòng khác một chút. Đây là đúng chỉnh dòng hàn này. Đây là mặt nạ hàn điện tử mọi người nhé. Đấy, thương hiệu Kenmax này, mà ARC200i này. Con này 2 chân jack to, chân jack 35 nhé mọi người. Ở trên thân máy thì có thương hiệu Kenmax dập nổi ở trên thân máy luôn này. Đấy, đây dập nổi bản quyền chống hàng nhái hàng giả mọi người nhé. Rồi tay cầm máy thì cũng rất là chắc chắn luôn này, đảm bảo khi mình di chuyển thì nó không bị vướng, hay là mình rất là cầm nắm luôn. Ở dây máy thì mọi người xem cái dây máy của máy cũng rất là chắc chắn luôn này. Cái phía sau của máy này là quạt gió này, công tắc này, quạt gió này. Đấy, về phụ kiện đi kèm theo của máy mọi người nhé. Một dây hàn 5m nhé. Ở đây có một dây hàn 5m. Đấy, đuôi hàn thì nó là đuôi to rồi. Dây mát ở đây thì dây mát của nó 3m này. Đấy, dây mát đuôi của nó đuôi to mọi người nhé. Mặt nạ hàn này cũng như là kính hàn ở đây đầy đủ luôn. Đây là hướng dẫn sử dụng cũng như là bảo hành của nhà nhập khẩu này. Đối với sản phẩm máy hàn này thì bên mình bảo hành là 12 tháng mọi người nhé. Đấy, ở đây thì mình có đũa 2,5 ly và 3,2 ly ở đây mọi người nha. Mình sẽ test thử cho mọi người xem cái hiệu suất làm việc, cũng như là test thử xem cái mối hàn của nó như thế nào mọi người nhá. Đấy, thì mối hàn con này thì đã được đánh giá thì nó rất là sâu luôn. Mối hàn sâu mà ít bắn tóe. Mình sẽ test thử nó như thế nào luôn nhé.
Đấy mình sẽ test thử một chút thôi để cho mọi người xem cái muối hàn của nó như thế nào. Ở đây là vị trí công tắc mọi người nhé, mình sẽ bấm cái vị trí công tắc của nó. Đấy, tiếng máy kêu rất là êm luôn mọi người ạ. Tiếng máy kêu khá là êm luôn. Ở đây là đúng chỉnh dòng hàn này. Đối với que hàn 2,5 ly thì mình chỉnh dòng hàn từ 80 cho đến 120A là mình có thể hàn được que 2,5 ly rồi. Bây giờ thì mình sẽ để khoảng tầm 100A đi. Còn dây hàn thì mình sẽ lắp dây hàn vào cực dương và dây mát vào cực âm mọi người nhé. Về phần dây hàn này, dây này là dây của gọi là dây hợp kim đồng nhé mọi người. Dây của nó là dây hợp kim đồng nhá. Đối với những anh em mà đòi muốn mua thêm dây ấy thì bên mình vẫn hỗ trợ mua thêm dây cho khách khi mà mua kèm. Dây đồng chính hãng thì 40.000 một mét dây mọi người nhé. Bây giờ mình sẽ test thử cho mọi người luôn. Ở đây có hai cực âm và dương này, thì dây hàn mình sẽ gắn vào cực dương. Đấy. Đây cực dương bên này mọi người nhé, có ký hiệu ở trên này luôn này. Dây mát thì mình sẽ gắn vào cực âm. Ok, ở đây thì mình có một cái thanh sắt ở đây này. Mình nhìn ra xa thì một thanh sắt ở đây mình sẽ test thử xem cái khả năng hàn của con máy này như thế nào. Rồi bây giờ mình sẽ có que hàn 2,5 ly thì mình sẽ test thử que 2,5 ly trước cho mọi người xem luôn. Con này thì que 2,5 ly thì mình có thể làm được liên tục luôn mọi người nhé. Đấy, mình vừa hàn một cái đường hàn của que 2,5 ly này. Bây giờ mình sẽ test thử thêm một que nữa, xem cái hiệu suất làm việc của nó như thế nào mọi người nhá. Cái dòng điện bây giờ của nó là 124A này. Đấy, mình sẽ test thử thêm một que nữa để kiểm tra cái muối hàn của nó như thế nào. Đấy, mình vừa hàn hai que 2,5 ly mọi người này. Bây giờ mình sẽ cùng mọi người kiểm tra xem cái muối hàn của nó như thế nào mọi người nhé. Đây là cái búa gõ xỉ này, mình sẽ gõ cái xỉ này để xem cái muối hàn của nó như thế nào. Đây là mình mới test thử với 2,5 ly cho mọi người nhá. Thì nếu mình sẽ đốt với 3,2 ly cho mọi người xem luôn, thì muối hàn nó sẽ to hơn. Đây mọi người xem này, cái muối hàn quay 2,5 ly của nó
rất là đẹp luôn này. Để bây giờ mình thì sẽ test thử que 3 ly 2 để xem cái hiệu suất làm việc của máy như nào nhé. Mình sẽ chỉnh cái dòng hàn lên khoảng tầm 168 ampere đi. Đây là que 3 ly 2 này, mình sẽ test thử que 3 ly 2 xem nó như nào nhé. Đốt cực kỳ nhanh luôn mọi người ạ. Thế hôm nay thì mình chỉ có que 2 ly rưỡi ở đây thôi, còn 3 ly 2 thì lại không có ở đây mọi người ạ. Có một que nhưng mà nó bị hỏng rồi nên mình không test được que 3 ly 2 ở đây. Còn que 2 ly rưỡi thì ở đây rất là nhiều luôn này. Đấy, con dòng này thì 2 ly rưỡi thì mình hàn thoải mái luôn nhá. Cả 3 ly 2 mình cũng hàn ok luôn. Mình vừa kéo thêm một cái que hàn của que 2 ly rưỡi này, đốt rất là khỏe luôn. Đấy mọi người, để đặt hàng và sở hữu con máy ARC 200i ấy thì mọi người hãy đăng ký kênh YouTube của Shop Cơ Khí mọi người nhé. Hiện tại bên mình đang để giá của con máy này cũng khá là tốt luôn, là 1.800.000 đồng. Đấy mọi người hãy đăng ký kênh YouTube cũng như là nhận chuông thông báo để theo dõi những clip tiếp theo về máy móc. Mình sẽ giới thiệu rất là nhiều sản phẩm qua livestream cũng như làm những video trực tiếp về các sản phẩm về cơ khí mọi người nhé. Đấy, 1.800.000 đồng mình sở hữu ngay con máy nặng 5 cân dòng 3 bo mọi người nhé, chuyên dùng cho những anh em thợ cơ khí này, những người sửa chữa trên cao hay là những người thợ làm kỹ thuật mọi người nhé. Hôm nay thì mình chỉ test thử que 2 ly rưỡi thôi. Đấy, nên mối hàn của nó mình cũng quay trực tiếp cho mọi người xem rồi. Đấy, cảm ơn tất cả mọi người đã ủng hộ Shop Cơ Khí trong thời gian rất là dài vừa qua. Xin chào và tạm biệt mọi người.